Máy massage toàn thân, quá tiện lợi các bác ơi. Các bác sắm ngay máy này đi ạ, nhanh chóng hết nhức mỏi, lại còn giúp thư giãn cơ thể. Máy massage kèm 4 đầu, phù hợp từng vùng cơ, 6 tốc độ dùng khác nhau. Máy nhỏ gọn và dung lượng pin lớn nên dễ dàng mang theo. Có quá nhiều công dụng trong chiếc máy này. Máy massage giúp cơ thể thư giãn tối đa, massage giúp giảm căng cơ, làm giảm sưng và mỏi cơ, tăng sự linh hoạt các khớp. Máy rất phù hợp với người chơi thể thao, người già, người làm việc mệt mỏi. Đi kèm máy có 4 đầu massage, phù hợp toàn thân. Cách sử dụng rất đơn giản. Đầu massage tròn phù hợp nhóm cơ lớn như đùi, mông, cánh tay, bắp chân. Đầu trụ phù hợp mô cơ sâu như lòng bàn tay, bàn chân. Đầu phẳng phù hợp cơ lưng. Đầu chữ U phù hợp vùng cổ gáy và đốt sống. Các bác nhanh tay bấm mua ngay để được miễn phí ship nhé.